Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh pizza mini phô mai. Với cách làm này thì cái bánh của mình nó mềm ngon lắm. Mình để phô mai nhiều á, cho nên cái bánh của mình nó ngập phô mai hết trơn luôn á. Mình nướng cái bánh pizza xong rồi cái nhà bếp nó thơm quá chừng luôn. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Cách làm này thì dễ lắm. Trước tiên thì mình sẽ đi làm vỏ bánh. Vỏ bánh ở đây thì mình có 300g bột mì đa dụng cùng với một cái trứng gà, 5g men. Gói men này 6g. Hôm bữa mình làm bánh mình lấy ra tí xíu rồi, còn lại khoảng chừng 5g. Từ 4g tới 5g men á. Men á thì mình mua loại men này, men làm bánh mì á. 150ml nước lạnh. Tí nữa thì mình sẽ thêm một muỗng dầu ăn. Mình sẽ cho gói men này vô. Từ 4g tới 5g men nha. Trứng gà này thì mình không có làm hết trứng, mình chừa lại tí xíu, tí nữa mình quét lên trên mặt bánh á. Mình đập cái trứng gà này ra, rồi mình khuấy ra cho nó tan cái trứng gà này, rồi mình chừa lại một chút xíu để mình quét lên trên mặt bánh á. Rồi mình cho vô trong bột. Cô bác anh chị chừa lại khoảng chừng một muỗng là được rồi. Tại vì quét lên trên mặt bánh thì nó ít thôi chứ không có nhiều. Mình trộn tất cả cái hỗn hợp này cho nó đều lại. Mình cho vô trong bột một tí xíu dầu ăn, cỡ khoảng chừng một muỗng ăn cơm thôi, một ít thôi, không có nhiều. Cho hết 150ml nước lạnh vô luôn. Mình đã làm rồi. Cái phần bột này thì mình chỉ dùng 150ml nước lạnh là được đó. Rồi mình rửa tay sạch rồi mình nhồi bằng tay nha. Cô bác anh chị nhồi cho cái miếng bột này nó mịn á. Mình nhồi khoảng chừng 5 phút tới 7 phút. Mới bắt đầu trộn thì cái bột của mình nó hơi ướt gì cho nó dính tay. Mình nhồi hồi thì nó mịn lại, nó không có dính tay nữa. Cái bột mình nó nhão gì cái bánh của mình nó mới mềm. Mình nhồi chỉ 5 phút thôi là cái bột của mình nó mịn lại như vậy nè. Thì mình xe tròn lại, mình để vào trong cái tô này luôn. Mình lấy cái nắp hoặc là cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại. Mình ủ bột này 20 phút nha, từ 20 phút tới 30 phút để cho cái bột nó nở lên á. Chờ bột nghỉ thì ở đây mình chuẩn bị phần nhân. Ở đây mình có phô mai sợi, trái ớt chuông, vài cây xúc xích với tương cà. Cô bác anh chị không có làm tương cà thì mình làm cà mini á, trái cà nhỏ cũng được. Mình làm ít bánh cho nên nó là mình cũng làm ít nhân à. Cái bánh thì mình chỉ để vài cái miếng xúc xích lên thôi, chủ yếu là mình làm phô mai á. Với phần bột này thì mình làm được 6 cái bánh á. Nhân thì tùy theo cô bác anh chị thích ăn nhân nào thì mình làm. Mình cũng có thể để bắp vô cũng được. Ớt chuông thì mình đã rửa rồi, giờ thì mình sẽ xắt ra. Ớt chuông thì mình xắt hạt lựu, xắt nhỏ nhỏ vậy. Mình làm ớt chuông đỏ. Ớt này ngọt, ớt này ớt ngọt. Ăn trái ớt này giống như ăn trái cây vậy. Mình xắt ra hạt lựu nhỏ nhỏ gì nè. Bột mình ủ đã được 30 phút rồi. Cái bột nó nở lên coi nè, mà nó rất là thơm luôn á. Nở lên quá chừng bự luôn. Giờ thì mình sẽ lấy cái phần bột này ra. Đây nè. Cho tí xíu bột khô xuống với cái mâm. Mình làm ít bánh cho nên mình lấy cái mâm để mình chảy, chứ không có cần phải nhồi á, cho nên là dùng cái mâm để mình làm luôn cho nó tiện. Mà anh ấn gì, anh ấn xuống gì để cho nó xẹp bớt cái bọt khí bên trong á. Phần bột này thì mình sẽ làm 6 cái bánh, mình chia ra.
xe tròn cái bánh lại. Mình cho lên trên cái khay nướng luôn. Mình đã tạo hình xong mấy cái bánh này nè, có cái nhỏ cái lớn. Anh chị dùng một cái chung nhỏ á, mình ấn xuống cái bánh vậy, mình tạo một cái lỗ ở bên trong của cái bánh á, mình tạo cái lỗ tròn ở bên trong của cái bánh vậy nè, ấn mạnh nó xuống gì, mình túm túm lại gì nè, để cho nó có cái lỗ trống ở bên trong á, để mình cho nhân vô. Hoặc là cô bác anh vừa dùng cái tay á, mình ấn lên gì. Cho miếng tương cà xuống, cho miếng tương cà xung quanh cho cái bánh gì nè. Nếu không làm tương cà, cô bác anh chị làm cà bi cũng được. Tiếp theo thì mình sẽ cho phô mai, cho phô mai nhiều lên trên bánh gì. Cái dĩ nướng này nhỏ cho nên nó tí xíu nữa cái bánh của mình nó nở ra cho nó dính với nhau á. Cho ớt chuông vô. Cho xúc xích lên. Mỗi một cái bánh gì mình cho 2-3 miếng xúc xích vậy đó. Cái phần trứng lúc nãy mình chừa lại nè, bây giờ thì mình sẽ quét lên trên mặt bánh. Quét đều lên trên mặt bánh gì, để tí xíu nữa mình nướng cái bánh của mình nó có cái màu đẹp á. Xong rồi mình cho thêm một lớp phô mai nhỏ lên trên nữa. Mình cho vào trong lò nướng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 10 phút rồi. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò luôn. Mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 25 phút, không cần mở quạt. Cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Cô bác thấy cái mặt bánh nó chín vàng là được. Bây giờ bánh của mình đã chín này, mình sẽ lấy bánh ra luôn nha. Nhìn cái bánh nó phồng thôi nè, ngon ghê chưa? Vàng luôn, cực kỳ thơm luôn á. Phô mai thì nó chảy ra ngập bánh luôn. Khay bánh quá chừng ngon luôn á. Nướng cái bánh mà cái nhà nó thơm quá chừng luôn á. Vỏ bánh nó mềm mại kìa nè. Bánh của mình đã nguội rồi. Trời ơi nó mềm. Ngon ghê chưa? Phô mai đầy úp luôn á, mà nó rất là mềm luôn. Ngon chưa? Phô mai nó kéo sợi kìa nè. Nó ngon. Vỏ bánh thì bên trong thì xốp, bên ngoài thì giòn. Đầy úp phô mai luôn. Ngon quá chừng. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.